Bạn có bao giờ cảm thấy mọi thứ đang dần rời khỏi tay mình? Một buổi tối muộn, bạn ngồi trước màn hình máy tính, ánh sáng xanh hắt lên khuôn mặt mệt mỏi. Ngoài kia, trời mưa. Tiếng mưa rơi lộp độp nơi khung cửa, như gõ vào những nỗi niềm chưa kịp nguôi ngoai trong lòng. Bạn nhìn vào khoảng không, không biết mình đang chờ điều gì. Chỉ biết trong tim là một khoảng trống rộng đến lạnh người. Tiền bạc, bao năm gom góp, bao công sức đánh đổi, nay bỗng chốc tan biến trong một biến cố. Mối tình mà bạn từng tin là bến đỗ cuối cùng, giờ chỉ còn lại những ký ức vụn vỡ. Con đường sự nghiệp tưởng chừng đã rõ ràng, nay lại phủ mờ bởi những ngã rẽ không tên. Mọi thứ như đang cùng lúc quay lưng, để lại bạn lạc lõng giữa đời. Bạn tự hỏi, tại sao lại là mình? Tại sao ông trời lại để mình chịu quá nhiều mất mát đến vậy? Bạn gào thét trong im lặng, nhưng chẳng ai nghe thấy. Bạn mạnh mẽ bên ngoài, nhưng trong lòng lại rã rời. Có những đêm, bạn chỉ muốn buông xuôi tất cả, vì thấy mình chẳng còn đủ sức để cố gắng. Nhưng bạn ơi, dừng lại một chút. Ngay lúc này, tôi muốn nói với bạn một điều thật khẽ thôi, nhưng mong bạn nghe bằng cả trái tim. Nếu bạn đang trải qua chính xác những gì tôi vừa nói, nếu cuộc đời bạn đang chồng chất thử thách, nếu bạn thấy mình bị dồn đến tận cùng, thì có thể bạn là người đang được ưu ái. Phải, nghe có vẻ lạ, nhưng phúc của bạn lớn, nên bài học cuộc đời dành cho bạn cũng không thể nhỏ. Người bình thường chỉ gặp sóng nhỏ, người có phúc lớn phải vượt qua bão giông. Ông trời không trừng phạt ai cả, Ngài chỉ rèn giũa để bạn trở nên sáng hơn, mạnh hơn và xứng đáng với điều tốt đẹp hơn đang chờ phía trước. Những đổ vỡ hôm nay có thể chỉ là cách mà cuộc đời dạy bạn biết cách đứng lên. Những mất mát hiện tại có thể chỉ là khởi đầu cho một hành trình tỉnh thức. Trong khoảng thời gian sắp tới, tôi muốn cùng bạn bước qua 3 cánh cửa, 3 thử thách mà bất kỳ ai mang phúc lớn cũng phải một lần đi qua. Đó là thử thách về tiền, là để biết giá trị của đủ đầy. Thử thách về tình, là để hiểu thế nào là buông và thương. Và thử thách về vận mệnh, là để thấy được ý nghĩa của việc làm người giữa vô thường. Nếu bạn sẵn sàng, hãy cùng tôi đi chậm lại, để nhìn thấu, để hiểu và để bình an. Thử thách đầu tiên của đời người cũng là thử thách gần gũi và thật nhất. Đó chính là thử thách về tiền bạc. Bởi tiền gắn liền với miếng ăn, chỗ ở, với những lo toan rất đời thường. Nó không chỉ là tờ giấy vô tri, mà là biểu tượng của sự an toàn, của niềm tin rằng mình có thể kiểm soát cuộc sống. Vì vậy, khi tiền rời khỏi tay, con người ta không chỉ mất của cải, mà còn mất đi cảm giác bình yên bên trong. Chúng ta làm việc cật lực, chúng ta chắt chiu từng đồng. Mỗi buổi sáng sớm, ta vội vã ra khỏi nhà. Mỗi tối muộn, ta trở về với đôi mắt mỏi, bàn tay chai sạn. Rồi một ngày, chỉ một biến cố nhỏ thôi, mọi thứ có thể tan biến trong chớp mắt. Một vụ làm ăn thất bại, một khoản đầu tư sai lầm, một người thân cần tiền gấp, hay chỉ đơn giản tiền cứ thế trôi đi như nước, chẳng hiểu vì sao lại hết nhanh đến vậy. Bạn bối rối, bạn trách mình kém cỏi. Bạn nhìn quanh và thấy những người khác hình như quá dễ dàng. Họ mua nhà, mua xe, đi du lịch. Còn bạn thì chỉ vừa xoay sở để trả hết tháng này. Bạn lo lắng mỗi khi thấy hóa đơn. Bạn giật mình khi mở ứng dụng ngân hàng. Và những đêm nằm im trong bóng tối, bạn tự hỏi mình đã làm gì sai. Thật ra bạn không sai, chỉ là bạn đang được thử thách. Tiền bạc giống như một tấm gương soi. Nó phản chiếu lại cách ta đối diện với chính mình, với nỗi sợ, với lòng tham, với sự thiếu tin tưởng vào năng lực bản thân. Có một câu chuyện cổ về cái ly rỗng. Người xưa nói rằng khi ông trời muốn ban cho ta một dòng sông phúc đức về tài chính, Ngài sẽ nhìn xem cái ly của ta ra sao. Nếu cái ly ấy lớn, sạch và rộng, phúc đức sẽ chảy vào đầy tràn. Nhưng nếu cái ly ấy nhỏ, lại chứa đầy cặn cụt, thì dù phúc có đến, nó cũng không thể nào đong đầy được. Cái ly ấy chính là tâm thức của bạn. Nhiều người giữ trong mình một cái ly nhỏ, chứa đầy những đồng tiền lẻ của sự toan tính. Họ sợ hãi rằng mình sẽ không đủ. Họ nghĩ rằng mình không xứng đáng có nhiều. Họ tin rằng giàu có chỉ dành cho người khác. Và chính những niềm tin nhỏ hẹp đó
khiến phúc khí về tài chính không thể ở lại. Thế nên, để ban cho bạn một dòng sông phúc lớn hơn, ông trời buộc phải làm điều đau đớn nhất đó là đập vỡ cái ly cũ đi. Cú đập ấy chính là biến cố bạn đang gặp, là sự mất mát, là khoản tiền tiêu tan, là cú ngã tưởng như không thể đứng dậy. Nó đau, nhưng nó cần thiết, vì nếu không vỡ, bạn sẽ chẳng bao giờ có cơ hội để xây nên một chiếc hồ lớn hơn. Khi một người mất tiền, họ sẽ nhận ra hai điều. Một là họ chưa thật sự hiểu tiền. Hai là họ chưa thật sự hiểu chính mình. Tiền không đến với người chỉ biết giữ. Tiền đến với người biết làm cho nó lưu chuyển. Giống như dòng nước, nếu bị tích mãi trong ao tù, nó sẽ đục và bốc mùi. Nhưng nếu chảy qua những cánh đồng, những con suối, nó sẽ trong lành và tươi mát. Tiền cũng vậy. Nếu ta giữ chặt vì sợ hãi, ta sẽ đánh mất dòng chảy của phúc khí. Ông trời không bao giờ lấy đi thứ gì chỉ để làm khổ con người. Ngài chỉ muốn bạn học bài học về năng lực. Ngài muốn nói, con có thể làm tốt hơn. Đừng chỉ bám víu vào vài đồng nhỏ bé. Con xứng đáng với nhiều hơn thế. Khi bạn mất tiền, đó là lúc bạn buộc phải trưởng thành trong cách kiếm tiền. Bạn bắt đầu học cách nhìn nhận giá trị thực của bản thân. Bạn học cách chọn công việc đúng, không phải công việc an toàn. Bạn học cách dùng trí tuệ thay vì sức lực. Bạn học cách đầu tư, cách tạo giá trị, cách khiến tiền phục vụ cho bạn thay vì bạn phục vụ cho tiền. Thử thách về tiền không chỉ là bài kiểm tra vật chất, nó là bài kiểm tra về trí tuệ và niềm tin. Người không có niềm tin, khi mất tiền sẽ mất cả hướng đi. Người có trí tuệ, khi mất tiền lại thấy được cơ hội để tái tạo. Nếu bạn đang trong giai đoạn khó khăn về tài chính, đừng vội xem đó là sự trừng phạt. Hãy xem nó như một khóa học, là một khóa học đắt giá nhưng vô cùng đáng. Bởi không ai có thể trưởng thành thật sự mà chưa từng bị mất. Mất tiền, bạn sẽ học cách kỷ luật. Mất tiền, bạn sẽ học cách phân biệt giữa muốn và cần. Mất tiền, bạn sẽ hiểu rằng giá trị thật của cuộc sống không nằm ở số dư ngân hàng, mà ở sự an nhiên trong tâm. Khi bạn hiểu điều đó, tiền sẽ quay trở lại một cách nhẹ nhàng và tự nhiên hơn. Cũng như cây phải trút lá khô để đón đợt chồi mới, bạn cũng phải buông những thói quen cũ, những niềm tin sai lệch để mở ra con đường tài chính sáng hơn. Có thể hôm nay bạn thấy mình cạn kiệt, nhưng biết đâu, đó chỉ là giai đoạn bạn đang được tạo hình cho một bình chứa lớn hơn. Đừng oán trách khi tiền rời khỏi tay. Hãy hỏi lòng mình, ta đã thực sự sẵn sàng để giữ tiền bằng trí tuệ, bằng tâm trong sạch chưa? Nếu câu trả lời là chưa, thì hãy biết ơn vì cuộc đời đã cho ta cơ hội để học lại điều ấy. Nhiều người nghĩ rằng có tiền mới yên ổn, nhưng thật ra có sự hiểu biết đúng về tiền mới là yên ổn thật sự. Vì người hiểu tiền, dù trắng tay, vẫn không sợ. Họ biết cách tạo ra giá trị mới. Họ biết mỗi mất mát đều ẩn chứa một hạt giống của thịnh vượng. Bạn đừng quên, thử thách về tiền là bước đầu tiên để ông trời rèn bạn thành người vững vàng. Bởi khi bạn vượt qua được nỗi sợ mất mát, khi bạn không còn để tiền điều khiển cảm xúc, thì lúc ấy bạn mới thật sự làm chủ dòng chảy tài chính của mình. Vũ trụ không muốn bạn sống nhỏ bé. Vũ trụ muốn bạn mở rộng, dám nghĩ, dám làm, dám đón nhận những con số lớn hơn. Nhưng để làm được điều đó, bạn phải học cách dọn sạch cái ly cũ. Phải để cho những nỗi sợ và sự giới hạn tan đi, để phúc khí có chỗ mà vào. Hãy xem thử thách này như một lời nhắc. Một lời nhắc để bạn thức tỉnh, để bạn hiểu rằng tiền không chỉ là phương tiện, mà là tấm gương phản chiếu nội tâm. Khi tâm bạn rộng mở, tiền sẽ tự tìm đến. Khi tâm bạn sợ hãi, tiền sẽ tìm đường rời đi. Bởi vậy, thay vì lo lắng, hãy ngồi lại với chính mình. Hít sâu một hơi, nhìn thẳng vào thực tại. Không oán, không sợ, không trốn tránh. Chỉ cần hỏi, ta có thể học được gì từ lần mất mát này? Nếu bạn trả lời được câu hỏi ấy, nghĩa là bạn đã đi qua nửa chặng đường. Nửa còn lại là dám bắt đầu lại với tâm thế bình an, với trí tuệ sáng và với lòng tin rằng mình xứng đáng với sự sung túc thật sự. Thử thách về tiền không hủy hoại bạn. Nó đang giúp bạn lớn lên. Nó dạy bạn cách nhìn tiền bằng đôi mắt mới. Dạy bạn rằng tiền là năng lượng
Chúng ta càng biết trân trọng, càng biết trao đi đúng chỗ, nó càng quay về mạnh mẽ hơn. Hãy tin đi, những gì bạn mất hôm nay chỉ là cái ly cũ đang vỡ. Và sau cơn vỡ đó, một dòng sông phúc đức đang âm thầm chảy về phía bạn. Chỉ cần bạn đủ kiên nhẫn, đủ tỉnh táo và đủ niềm tin để đón nhận. Nếu thử thách về tiền khiến con người mệt mỏi về thể chất, khiến đôi vai nặng trĩu và tâm trí quay cuồng, thì thử thách thứ hai này lại âm thầm bào mòn từ bên trong. Nó chạm vào phần sâu nhất của con người, là nơi chứa đựng cảm xúc, lòng tin và tình thương. Và chính vì thế, nó còn đau hơn cả mất tiền. Đó là thử thách về tình cảm. Đó có thể là một cuộc hôn nhân mà bạn từng tin sẽ bền vững suốt đời, là người mà bạn đã gọi là nhà, bỗng một ngày rời đi mà không quay lại. Là một người bạn thân, người từng cùng bạn chia sẻ mọi niềm vui nỗi buồn, bỗng quay lưng trong phút chốc. Là những mâu thuẫn không thể hàn gắn với cha mẹ, anh chị em. Là những lời nói vô tình khiến con tim bạn như bị xé nát. Và trớ trêu thay, người khiến bạn đau nhất lại luôn là người bạn yêu thương nhất. Bạn từng nghĩ rằng chỉ cần sống chân thành thì sẽ được đáp lại bằng chân thành. Nhưng rồi, bạn nhận ra thế giới không vận hành theo quy luật đó. Có người bạn từng nâng niu, cuối cùng lại chính là người khiến bạn tổn thương. Có người bạn từng hy sinh tất cả vì họ, lại chẳng một lần ngoái nhìn. Bạn bắt đầu tự hỏi, tại sao mình đối xử tốt như vậy mà họ lại đối xử với mình như thế? Nỗi đau này không ồn ào, không bộc phát. Nó lặng lẽ như mưa thấm vào đất. Ban ngày bạn vẫn cười, vẫn nói, vẫn tỏ ra ổn. Nhưng chỉ có đêm về mới biết trong lòng bạn đang rạn vỡ từng mảnh. Bạn thấy cô đơn ngay giữa đám đông. Bạn mất niềm tin vào con người. Bạn khép lòng, không dám yêu, không dám tin, không dám mở cửa trái tim thêm lần nào nữa. Nhưng bạn ơi, thử hỏi, liệu đó có thật sự là dấu chấm hết không? Hay đó chỉ là một bài học mà cuộc đời đang trao cho bạn bằng hình thức khó chịu nhất? Bạn có biết câu chuyện về con bướm không? Một con bướm nhỏ đang giãy giụa trong cái kén. Nó vật lộn từng chút một, cố gắng để thoát ra. Nếu lúc đó có ai đó vì thương xót mà cắt cái kén ra giúp nó, thì điều gì sẽ xảy ra? Con bướm đó sẽ chui ra, nhưng đôi cánh của nó yếu ớt, nhăn nhúm, và nó sẽ không bao giờ bay được. Bởi chính quá trình giãy giụa đó, chính cái đau đớn trong kén ấy là cách mà tạo hóa ép dịch lỏng từ cơ thể nó di chuyển vào đôi cánh. Nhờ vậy, đôi cánh mới cứng cáp, đủ mạnh để bay lên bầu trời. Những mối quan hệ tan vỡ, những lời nói khiến bạn nhói lòng, những lần bị phản bội, bị bỏ rơi, bị hiểu lầm, tất cả những điều ấy đều chính là cái kén của bạn. Cái kén chật hẹp khiến bạn đau đớn, ngột ngạt. Nhưng nó cần thiết, vì nếu không có nó, bạn sẽ chẳng bao giờ có được đôi cánh. Có thể bạn đang hỏi, tại sao ông trời lại để mình chịu tổn thương đến vậy? Nhưng có lẽ Ngài không muốn hại bạn. Ngài chỉ đang ép bạn lớn lên. Bởi đôi khi chỉ có mất đi người khác, bạn mới học được cách tìm lại chính mình. Thử thách về tình cảm thật ra là một hành trình để bạn học cách yêu thương đúng cách. Trước khi yêu ai đó, bạn cần biết cách yêu thương chính mình. Trước khi tìm kiếm người ở lại, bạn phải học cách đứng vững dù một mình. Ông trời gửi đến bạn những mối quan hệ không trọn vẹn. Đây không phải để bạn khổ đau mãi mãi, mà để bạn nhận ra rằng hạnh phúc không nằm ở việc có ai đó nắm tay mình, mà ở việc mình có biết nắm tay chính mình hay không. Chúng ta đã quá quen sống vì người khác. Chúng ta sợ cô đơn đến mức đánh mất chính mình để được ở lại trong một mối quan hệ. Ta gồng lên để làm vừa lòng người khác, để giữ lại tình yêu, để tránh khỏi cảm giác bị bỏ rơi. Nhưng càng làm vậy, ta càng rời xa bản thân. Và khi người kia rời đi, ta mới nhận ra rằng ta đã mất luôn cả mình. Sự ra đi của ai đó không phải là dấu hiệu của thất bại. Đó là tấm gương phản chiếu để bạn thấy rõ bản thân đã từng đánh đổi điều gì. Có khi họ không rời bỏ bạn, mà họ chỉ đang giúp bạn nhìn lại mình. Bạn có biết mọi mối quan hệ đều mang một sứ mệnh. Có người đến để dạy bạn cách yêu, có người đến để dạy bạn cách buông, có người chỉ xuất hiện để đánh thức phần sâu thẳm mà bạn từng lãng quên. Không ai đến đời bạn là ngẫu nhiên. Mỗi cuộc gặp gỡ,
mỗi tổn thương, tất cả đều là một bài học cần thiết. Nếu bạn đang đau, xin đừng vội xua đuổi nỗi đau đó. Hãy nhìn thẳng vào nó. Hãy để nó nói cho bạn nghe điều bạn chưa hiểu. Có thể bạn đã yêu quá nhiều mà quên mất mình. Có thể bạn đã kỳ vọng quá nhiều vào một người mà quên rằng họ cũng chỉ là con người với những giới hạn riêng. Khi bạn hiểu điều đó, bạn sẽ thấy lòng nhẹ đi. Tình yêu thật sự không phải là giữ chặt. Tình yêu thật sự là cho phép cả hai được tự do, được là chính mình. Có khi yêu mà phải rời đi thì lại là một cách thương sâu sắc nhất. Bởi bạn không muốn ai đó ở bên mình, chỉ vì nghĩa vụ, chỉ vì sợ cô đơn, chỉ vì tiếc quá khứ. Bạn chỉ muốn họ ở lại nếu trái tim họ thật sự muốn. Đó là bài học của thử thách thứ hai này. Không ai có thể dạy bạn yêu thương bền vững bằng chính những vết thương của bạn. Mỗi lần tan vỡ, bạn lại hiểu thêm về giới hạn của mình. Mỗi lần bị phản bội, bạn lại biết cách đặt lòng tin đúng chỗ. Mỗi lần cô đơn, bạn lại gần hơn với chính tâm hồn mình. Ông trời không muốn bạn phụ thuộc vào ai để được hạnh phúc. Ngài muốn bạn tìm thấy ánh sáng của chính mình. Vì chỉ khi bạn trở thành ánh sáng, bạn mới thu hút những người xứng đáng đến bên bạn, là những người không cần bạn lấp đầy họ mà cùng bạn tỏa sáng. Phúc lớn về tình không phải là có một người hoàn hảo bên cạnh, mà là bạn trở thành một tâm hồn vững chãi, tự do và biết yêu thương mà không dính mắc. Khi bạn có tình yêu bên trong, bạn không còn sợ mất đi tình yêu bên ngoài. Một người từng yêu thương bạn rời đi không có nghĩa là tình yêu biến mất. Tình yêu đó đã hóa thành bài học, thành sức mạnh, thành đôi cánh. Và rồi một ngày, khi nhìn lại, bạn sẽ thấy biết ơn cả những người từng khiến bạn đau. Vì nếu không có họ, bạn sẽ không biết cách yêu thương bản thân sâu sắc đến vậy. Thử thách này, suy cho cùng, là để bạn hiểu rằng tình yêu không đến để làm bạn trọn vẹn, mà để soi chiếu những khoảng trống bên trong bạn. Khi bạn học được cách tự mình lấp đầy những khoảng trống đó bằng hiểu biết, bằng lòng bao dung, bằng sự tử tế với chính mình, thì bạn sẽ không còn cần phải bấu víu vào ai để được bình yên nữa. Hãy nhớ, không ai sinh ra để là nửa còn lại của ai. Mỗi người đều là một bản thể trọn vẹn. Khi bạn đủ đầy, bạn sẽ gặp người đủ đầy. Khi bạn biết thương mình, bạn sẽ biết cách thương người khác không điều kiện. Đừng sợ cô đơn. Cô đơn chỉ là khoảnh khắc để bạn được gặp lại chính mình. Đừng sợ mất mát. Mất mát chỉ là cách để bạn trưởng thành hơn trong tình yêu. Đừng oán giận, vì mỗi người đi qua đời bạn, dù chỉ trong một chớp mắt, cũng đều có lý do của họ. Và khi một ngày bạn đủ bình an để mỉm cười với quá khứ, bạn sẽ hiểu tình yêu không hề mất đi. Nó chỉ chuyển hóa từ hình hài của một người thành ánh sáng trong tâm bạn. Ông trời không lấy đi tình yêu của bạn. Ngài chỉ giúp bạn tìm lại tình yêu chân thật nhất. Đó là tình yêu dành cho chính mình. Và khi bạn đã có đôi cánh đủ mạnh mẽ, bạn sẽ không cần ai cắt kén giúp. Bạn sẽ tự mình bay lên, tự do, bình an và rực rỡ. Và rồi chúng ta đi đến thử thách thứ ba. Một thử thách thầm lặng nhưng sâu nhất. Một thử thách mà ai trong đời cũng từng đối diện, dù ít hay nhiều. Đó là thử thách về vận mệnh. Thử thách này không giống như mất tiền hay mất tình. Nó không làm bạn kiệt sức về thể xác, cũng không khiến tim bạn vỡ vụn như những vết thương lòng. Nó âm thầm hơn. Nó là cảm giác bạn mất chính mình. Bạn nhìn quanh, mọi người đều có mục tiêu. Họ biết họ đang đi đâu, biết họ đang làm gì. Còn bạn cảm thấy như mình đang đứng giữa một ngã ba không có bảng chỉ đường. Mỗi hướng đều mờ mịt. Bạn đi mãi mà chẳng thấy điểm đến. Có những buổi sáng thức dậy, bạn nhìn vào gương và chẳng còn nhận ra người đang nhìn lại mình. Người đó từng có ước mơ, từng có đam mê, từng có ánh sáng trong mắt. Nhưng giờ đây chỉ còn lại một sự trống rỗng, lặng im. Công việc từng khiến bạn hào hứng nay trở thành gánh nặng. Những điều bạn từng yêu thích bỗng chẳng còn ý nghĩa. Bạn thấy mình đang sống nhưng không thật sự sống. Như một cỗ máy lặp đi lặp lại cùng một vòng quay. Bạn bắt đầu tự hỏi, mình sinh ra để làm gì? Mình có đang đi đúng hướng không? Những câu hỏi ấy vang lên như tiếng vọng trong hang sâu. Không ai trả lời.
Và bạn dần tin rằng có lẽ số phận mình là như thế. Bình thường, nhạt nhòa, không lối thoát. Bạn cố gắng vùng vẫy. Bạn thử thay đổi công việc, thay đổi môi trường, thay đổi con người xung quanh. Nhưng càng thay đổi, bạn càng thấy mình lún sâu hơn. Giống như đi trong cát lún, càng dãy, càng chìm. Bạn bắt đầu mất niềm tin. Bạn gọi đó là vận đen. Bạn nghĩ có lẽ ông trời không thương mình. Bạn chấp nhận sống trong cái khuôn nhỏ hẹp của định mệnh mà không nhận ra chính lúc đó bạn đang ở ngưỡng cửa của sự chuyển mình. Bạn ơi, bạn đã bao giờ nhìn thấy một cung thủ chuẩn bị bắn tên chưa? Trước khi mũi tên bay đi, anh ta không đẩy nó về phía trước, anh ta phải kéo nó lại. Càng muốn mũi tên bay xa, anh ta càng phải kéo lùi sâu hơn. Trong khoảnh khắc ấy, mũi tên đang ở điểm thấp nhất. Nó không tiến mà lùi. Nó không tự do mà căng cứng. Nhưng chính lúc bị kéo lùi đó là lúc nó tích lũy toàn bộ năng lượng. Chỉ chờ một khoảnh khắc, nó sẽ vút lên trời, mạnh mẽ và chính xác. Cái cảm giác bạn đang có bây giờ như bị dừng lại, bị chậm hơn người khác, bị lạc hướng, thì nó cũng giống như mũi tên ấy. Đừng nghĩ rằng bạn đang thụt lùi. Bạn đang được kéo lại để bay xa hơn. Ông trời không lấy mất điều gì của bạn. Ngài chỉ tạm giữ lại để bạn nhìn rõ hơn. Ngài buộc bạn phải chậm lại để bạn có thời gian nghe được tiếng lòng mình. Đó là thứ âm thanh mà khi đời quá vội, bạn chẳng bao giờ kịp lắng nghe. Có khi vận mệnh không đến trong những gì bạn đạt được, mà đến trong những gì bạn mất đi. Mất danh vọng để học khiêm nhường, mất tình để học yêu chính mình, mất định hướng để học tin vào con đường bên trong. Đôi khi cái ngõ cụt mà bạn thấy chỉ là một khúc quanh, nhưng vì bạn chưa đủ kiên nhẫn để đi hết nên bạn tưởng mình bị chặn lại. Thử đứng im, thử hít một hơi sâu, thử nhìn lại cuộc hành trình đã qua. Bạn sẽ thấy mọi mất mát đều có lý do của nó. Không có ai bị bỏ lại trong kế hoạch của vũ trụ. Mỗi người đều có một thời điểm của riêng mình. Giống như hạt mầm, nó không thể đòi nở sớm hơn mùa xuân. Nó phải nằm im trong đất, phải chịu tối, phải chịu ẩm, chịu lạnh. Nhưng chính trong khoảng lặng ấy, sự sống đang lớn dần. Bạn cũng vậy. Khoảng thời gian lạc lối này không phải là thất bại. Nó là giai đoạn chuẩn bị, là lúc bạn đang được ươm lại từ bên trong. Có thể bây giờ bạn chưa thấy ánh sáng, nhưng điều đó không có nghĩa là ánh sáng không tồn tại. Mặt trời luôn ở đó, chỉ là mây đang che phủ. Và mây rồi sẽ trôi. Thử thách vận mệnh là thử thách của niềm tin. Không phải niềm tin mù quáng vào điều gì bên ngoài, mà là niềm tin sâu thẳm rằng cuộc đời này có trật tự của riêng nó. Rằng mọi thứ đều đang diễn ra không phải để trừng phạt, mà để dẫn dắt bạn trở về đúng con đường của mình. Ông trời có thể lấy đi công việc bạn yêu, bởi Ngài biết bạn đang được gọi đến một sứ mệnh lớn hơn. Ngài có thể làm bạn lạc hướng, bởi Ngài muốn bạn nhìn ra hướng đi thật sự. Ngài có thể để bạn cô đơn, để bạn học cách làm bạn với chính mình. Cái gọi là phúc lớn trong vận mệnh không phải là có cuộc đời êm ả, mà là được đánh thức, được chạm vào câu hỏi lớn nhất: mình thật sự sinh ra để làm gì? Khi bạn dám đối diện với câu hỏi ấy, bạn bắt đầu trở thành chính mình. Không còn sống theo kỳ vọng của ai, không còn chạy theo những ảo tưởng bên ngoài. Bạn quay về, bạn trở nên tĩnh lặng nhưng sáng suốt. Giống như nước, chỉ khi lặng mới soi rõ bầu trời. Những người có sứ mệnh lớn luôn phải đi qua những đêm dài nhất, bởi vì chỉ trong bóng tối, ánh sáng của họ mới được tôi luyện. Bạn không bị lạc đường đâu. Bạn đang được điều chỉnh lại hướng đi. Bạn không bị bỏ rơi đâu. Bạn đang được chuẩn bị. Giống như mũi tên trên cây cung, bạn đang ở khoảnh khắc căng nhất để rồi được phóng đi xa nhất. Hãy tin, hãy kiên nhẫn, hãy chấp nhận sự chậm lại này như một phần của kế hoạch. Bởi vì cú bắn sắp tới sẽ rất xa và rất đẹp. Và khi bạn bay lên, bạn sẽ hiểu tất cả mọi điều từng khiến bạn tuyệt vọng thật ra đều là bàn tay của vận mệnh đang dẫn bạn đến chính con đường dành riêng cho mình. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua 3 lò luyện lớn nhất của cuộc đời. 3 thử thách mà ông trời dùng
không phải để làm khổ một ai, mà để rèn nên một con người đủ phúc, đủ trí, đủ tâm. Khi ông trời thử thách bạn về tiền, Ngài không thực sự muốn lấy tiền của bạn đi. Ngài đang phá bỏ cái giới hạn chật hẹp mà bạn tự xây quanh mình. Ngài đang rèn cho bạn năng lực, là năng lực tạo ra, năng lực giữ gìn, năng lực sẻ chia. Tiền không mất đi, nó chỉ đang di chuyển, để thử xem bạn đã sẵn sàng đón nhận nó bằng trí tuệ và lòng biết ơn hay chưa. Khi ông trời thử thách bạn về tình, Ngài không muốn cướp đi người bạn yêu. Ngài đang buộc bạn quay lại, học cách yêu chính mình, yêu một cách không lệ thuộc, không van nài, không sợ mất. Bởi chỉ khi trái tim bạn đủ đầy từ bên trong, tình yêu bạn cho đi mới thật sự trong sáng, và tình yêu bạn nhận về mới thật sự xứng đáng. Thứ tình yêu ông trời muốn bạn có không phải là một người để nắm tay, mà là một trái tim đủ an, đủ tự tại để có thể yêu mà không khổ. Và khi ông trời thử thách bạn về vận mệnh, Ngài không hề muốn dập tắt tương lai của bạn. Ngài đang kéo bạn lại để chuẩn bị cho bạn một cú phóng vĩ đại nhất. Bởi Ngài biết con đường bạn đang đi không đủ lớn cho tầm linh hồn bạn. Ngài buộc bạn phải dừng, phải lạc lối, để bạn nhìn ra một hướng khác, cao hơn, rộng hơn, sâu hơn. Thử thách vận mệnh là cách ông trời dạy bạn tin vào chính mình, tin vào dòng chảy vô hình đang dẫn dắt cuộc đời. Bạn thấy không, tất cả những đau khổ, những mất mát, những đêm bạn khóc trong im lặng, những ngày bạn thấy mình chạm đáy của tuyệt vọng, tất cả đều không phải ngẫu nhiên. Không có gì là vô nghĩa, không có giọt nước mắt nào bị lãng phí. Ông trời không bao giờ thử thách ai chỉ để khiến họ gục ngã. Ngài chỉ thử thách để bạn nhận ra mình mạnh mẽ đến nhường nào. Phúc lớn của bạn không nằm ở những gì bạn có, mà nằm ở con người bạn trở thành sau khi đi qua giông bão. Một người sâu sắc hơn, một tâm hồn sáng hơn, một trái tim biết thương và biết ơn. Ngài tin tưởng bạn nên mới dám rèn bạn trong lửa. Ngài biết trong bạn có kim cương, và kim cương chỉ lộ sáng khi chịu đủ áp lực. Nên nếu bạn đang thấy mình bị ép đến giới hạn, hãy mỉm cười một chút, vì đó là dấu hiệu cho thấy bạn đang được chọn để tỏa sáng. Đừng sợ hãi sự tan vỡ, đừng tránh né nỗi đau, vì chính nơi vỡ nát nhất, ánh sáng sẽ rọi vào đầu tiên. Những vết nứt trên trái tim là nơi mà ánh sáng của trí tuệ len qua. Chỉ cần bạn vẫn còn tin, vẫn còn bước, mọi vết thương rồi cũng hóa thành sức mạnh. Bạn không phải là nạn nhân đáng thương của số phận. Bạn là một chiến binh đang trong lò rèn của trời. Bạn là một mũi tên đang được kéo về. Càng bị kéo căng, cú phóng càng xa. Càng bị thử thách, phúc càng sâu. Vì vậy, hãy hít một hơi thật sâu. Hãy cảm ơn cả những gì từng làm bạn đau. Hãy biết ơn cả những điều khiến bạn phải gục ngã. Bởi tất cả đều đang phục vụ cho một điều, giúp bạn trở thành một người có phúc rất lớn. Và đến khi bạn vượt qua, bạn sẽ hiểu rằng mọi thứ từng khiến bạn tổn thương thật ra chỉ đang dạy bạn cách yêu thương. Cảm ơn bạn đã đi cùng tôi đến tận cuối hành trình này. Cảm ơn bạn đã lắng nghe, đã mở lòng và đã cho phép chính mình được chiêm nghiệm. Giờ đây, tôi chỉ muốn hỏi bạn một câu. Trong 3 thử thách như tiền, tình và vận mệnh, thử thách nào đang khiến bạn day dứt nhất vào lúc này? Hãy chia sẻ với tôi, hoặc chỉ cần để lại một từ thôi ở phần bình luận bên dưới. Bởi vì bạn không một mình trên hành trình này. Tất cả chúng ta đều đang cùng nhau bước qua lò luyện của cuộc đời. Và rồi một ngày, khi nhìn lại, bạn sẽ mỉm cười và nói: hóa ra, những gì từng làm mình khổ đau nhất lại chính là ân phúc lớn nhất mà ông trời ban tặng.